Tại một võ đường nép mình giữa vùng thôn quê thanh bình, nơi âm thanh của kiếm gỗ vang vọng giữa không gian tĩnh lặng, Bejan Gardner, một người đàn ông trung niên với nét mặt khắc khổ nhưng ánh mắt lại ánh lên sự tinh anh, đang đều đặn thực hiện những đường kiếm đã trở thành lẽ sống. Chàng không còn ở đỉnh cao phong độ, tốc độ đã nhuốm màu thời gian, nhưng mỗi động tác vẫn toát lên sự vững chãi, kết tinh của hàng chục năm khổ luyện. Cuộc sống của Bejan lẽ ra cứ êm đềm như dòng suối chảy qua làng, nếu không có những lời thúc giục lấy vợ, sinh con từ người cha, ông Modia. Ông già tóc bạc ngồi trên bờ tường đá, mắt không rời con trai, miệng không ngớt lời phàn nàn về nghĩa vụ hiếu thảo và nỗi khao khát có cháu ấm bồng. Ông thậm chí còn gợi ý Bejan nên chọn một cô gái nào đó trong số các nữ môn sinh, khiến Bejan chỉ biết thở dài, cố gắng giải thích rằng võ đường không phải nơi tìm kiếm tình yêu. May mắn thay, mẹ chàng, bà Ferlen, luôn đứng về phía con trai, nhẹ nhàng xoa dịu sự sốt ruột của chồng bằng câu nói quen thuộc, rồi sẽ đến lúc thôi mà. Sự bình yên đó đột ngột bị phá vỡ vào một buổi chiều, khi tiếng gõ cửa vang lên. Đứng trước ngưỡng cửa là một hiệp sĩ trẻ tuổi, xinh đẹp trong bộ giáp sáng ngời, mái tóc bạch kim tung bay trong gió. Đó là Alususi Chelsea, học trò cũ của Bejan, giờ đây đã là đội trưởng đội hiệp sĩ hoàng gia danh giá. Cô không chỉ đến thăm thầy cũ mà còn mang theo một trọng trách, bức thư bổ nhiệm Bejan làm hướng dẫn viên đặc biệt cho đội hiệp sĩ tại thủ đô Bonchen, một mệnh lệnh gần như không thể khước từ. Ông Modi coi đây là cơ hội trời cho để thực hiện kế hoạch tống khứ cậu con trai ra khỏi vùng quê, đến chốn phồn hoa đô hội tìm vợ và sinh cháu. Ông không ngần ngại đẩy thuyền cho Bejan và Alusur, mặc kệ sự bối rối của cả hai. Ngay tối hôm đó, Bejan bị ép lên xe ngựa, bắt đầu hành trình đến thủ đô dưới sự sắp xếp chu đáo của Alusur. Trên chiếc xe ngựa sang trọng hướng về thủ đô, Bejan không khỏi cảm thán về sự trưởng thành vượt bậc của học trò cũ. Alusur giờ đây là một chỉ huy tài ba, vẫn giữ gìn thanh kiếm gỗ mà chàng tặng khi cô tốt nghiệp, coi đó là bảo vật. Cô tiết lộ rằng Bejan không chỉ đơn thuần là một người thầy dạy kiếm ở thôn quê. Trong giới kiếm sĩ và mạo hiểm giả, chàng được biết đến với danh xưng thành kiếm vùng thôn quê, người đã đào tạo ra vô số nhân tài hàng đầu, bao gồm cả chính cô. Dù Alusur không thích cái tên đó lắm, cô tin rằng vị trí hướng dẫn viên đặc biệt hoàn toàn xứng đáng với tài năng của thầy mình. Bejan chỉ cười trừ, cho rằng đó chỉ là lời đồn đại hoặc sự ưu ái của riêng Alusur. Chàng biết mình đã già, khó lòng theo kịp lớp trẻ, nhưng vẫn cảm thấy ấm lòng trước sự kính trọng của học trò. Thủ đô Bonchen hiện ra trước mắt với sự náo nhiệt và ánh đèn rực rỡ, khác hẳn với sự yên tĩnh của vùng quê. Alusur đã sắp xếp cho Bejan một phòng trọ tiện nghi để nghỉ ngơi trước khi bắt đầu công việc vào sáng hôm sau. Ngày đầu tiên tại trụ sở đội hiệp sĩ hoàng gia, Bejan được Alusur giới thiệu trang trọng trước toàn thể đội quân. Cô không tiếc lời ca ngợi tài năng của thầy mình, khẳng định chàng còn mạnh hơn cả cô. Tuy nhiên, không phải ai cũng dễ dàng chấp nhận một ông chủ trung niên trông có vẻ mờ ám từ vùng quê lên làm thầy. Ánh mắt nghi ngờ đổ dồn về phía Bejan, chàng chỉ biết khiêm tốn phát biểu, bày tỏ mong muốn được giúp đỡ và cố gắng hết sức. Giữa lúc đó, một tiếng gọi vui mừng vang lên. Connie Kozusian, một nữ hiệp sĩ trẻ trung, từng là học trò của Bejan trong 2 năm, chạy tới chào hỏi thầy cũ đầy phấn khích. Giấc mơ trở thành hiệp sĩ của cô đã thành hiện thực, và việc được tiếp tục học hỏi từ Bejan khiến cô càng thêm vui sướng. Sự xuất hiện của Connie như một làn gió mát lành giữa bầu không khí có phần căng thẳng. Tuy nhiên, khi Bejan trở về nhà sau buổi làm việc đầu tiên ở thủ đô, mang theo quà lưu niệm định tặng cha mẹ, một bất ngờ khác đang chờ đón chàng. Zanderzit Pachanzak, một học trò cũ tài năng khác, người đã đạt đến hạng bạch kim trong giới mạo hiểm giả, đang ngồi trò chuyện cùng ông Modia. Bên cạnh anh là người vợ trẻ và đứa con mới sinh. Hóa ra, trong lúc Bejan vắng mặt, ông Modia đã đi đêm với Zanderzit. Ông thuyết phục Zanderzit từ bỏ cuộc sống mạo hiểm giả đầy dễ hiểm nguy để trở về làng, tiếp quản võ đường thay cho Bejan. Lý do Zanderzit đưa ra là muốn ổn định cuộc sống khi đã có gia đình, nhưng Bejan thừa hiểu dụng ý thực sự của cha mình. Mày khỏi cần quay lại, ông Modi tuyên bố thẳng thừng, tay chỉ về phía Zanderzit. Chuyển hẳn đến Bonchen mà tập trung vào công việc của mày đi, để thằng Zanderzit nó lo võ đường. Mau tìm vợ rồi cho ba mày có cháu bồng. Bị chính cha ruột đuổi khỏi nhà một cách phũ phàng, Bejan chỉ biết chết lặng. Kế hoạch của ông Modi đã thành công mỹ mãn. Chàng không còn lựa chọn nào khác ngoài việc quay lại thủ đô và tìm một nơi ở lâu dài. Trở lại Bonchen, Bejan cùng Alusur bắt đầu hành trình tìm kiếm phòng trọ. Căn phòng sang trọng mà Alusur sắp xếp cho chàng đêm đầu tiên rõ ràng quá đắt đỏ so với túi tiền của một kiếm sĩ thôn quê. Chàng cần một nơi ở khiêm tốn hơn, phù hợp với cuộc sống mới. Alusur, với sự nhiệt tình và lòng kính trọng dành cho thầy, vui vẻ giúp đỡ. Cô thậm chí còn hồn nhiên đề nghị Bejan đến ở nhà mình. Một lời đề nghị khiến Bejan giật mình từ chối nhưng cũng cảm thấy ấm lòng trước sự quan tâm của học trò. Đang lúc lang thang trên những con phố đông đúc, họ bất ngờ chạm mặt một người phụ nữ khác. Mái tóc đỏ rực như lửa, trang phục gợi cảm đậm chất mạo hiểm giả và tấm thẻ bài màu đen tiền chứng nhận đẳng cấp cao nhất đến Blackzang. Đó là Senala Sanderza, một cái tên đã phai mờ trong ký ức Bejan suốt 20 năm qua. Cô cũng từng là học trò của chàng, một đứa trẻ mồ côi được chàng cưu mang và dạy dỗ kiếm thuật thuở Hàn Sáu. Senna nhận ra Bejan ngay lập tức, niềm vui và sự xúc động hiện rõ trên khuôn mặt. Cô luôn mong có ngày báo cáo thành công của mình cho người thầy năm xưa. Cuộc gặp gỡ bất ngờ làm dấy lên một cuộc cạnh tranh ngầm giữa hai nữ học trò tài năng. Alusur, đội trưởng hiệp sĩ hoàng gia nghiêm nghị,
và Senna, mạo hiểm giả Black sang phòng khoáng, dù tỏ ra không ưa nhau ra mặt, lại cùng tranh giành việc giúp đỡ thầy tìm phòng trọ. Alucer dựa vào vị thế chính thức, còn Senna tự tin vào mạng lưới quan hệ rộng rãi của mình trong giới mạo hiểm giả, tự xưng là nhà môi giới nhà trọ cho các đồng nghiệp. Cuối cùng, nhờ sự giúp đỡ và cạnh tranh của cả hai, Bejan cũng tìm được một căn phòng trọ ưng ý, khép lại một ngày đầy biến động. Chàng vừa cảm thấy biết ơn sự nhiệt tình của các học trò, vừa hơi ngán ngẩm khi bị kẹt giữa cuộc đối đầu không khoan nhượng của họ. Ổn định chỗ ở và chính thức bắt đầu công việc hướng dẫn, thử thách thực sự mới đến với Bejan. Heinrich Dozot, phó đội trưởng trẻ tuổi, tài năng nhưng đầy kiêu hãnh, công khai bày tỏ sự nghi ngờ về năng lực của Bejan. Anh ta cho rằng Alucer đã quá ưu ái thầy cũ và muốn tự mình kiểm chứng thực lực của vị thanh kiếm vùng thôn quê được đồn đại. Một cuộc tỉ thí là không thể tránh khỏi. Bejan, dù không muốn khoa trương, nhưng hiểu rằng đây là lúc cần thể hiện bản lĩnh để khẳng định vị trí và không phụ lòng tin tưởng của Alucer. Chàng chấp nhận lời thách đấu. Cuộc đối đầu diễn ra căng thẳng. Heinrich với sức trẻ và kỹ năng điêu luyện liên tục tấn công, mỗi đường kiếm đều ẩn chứa uy lực kinh người. Nhưng Bejan, bằng kinh nghiệm và sự tinh tường của một đời luyện kiếm, đã bình tĩnh hóa giải. Chàng không dùng sức mạnh đối chọi sức mạnh, mà khéo léo dẫn dắt, lợi dụng chính sơ hở trong đòn thế của đối thủ. Ngay cả khi Heinrich tung ra tuyệt kỹ hào kiếm, Bejan vẫn ung dung tìm ra điểm yếu, nhẹ nhàng làm chệch hướng lực tấn công và khiến chàng phó đội trưởng tài ba ngã sóng xoài trên sàn đấu. Thanh kiếm gỗ của Bejan dừng lại ngay cổ đối thủ, chiến thắng một cách thuyết phục. Sự thán phục bao trùm lấy sân tập. Heinrich, dù thua cuộc, nhưng hoàn toàn bị khuất phục bởi kiếm thuật bậc thầy của Bejan. Anh ta thành tâm thừa nhận thất bại và bày tỏ mong muốn được học hỏi. Buổi tối hôm đó, trong quán rượu nhỏ, không khí giữa Bejan và các hiệp sĩ trở nên cởi mở và thân thiện hơn bao giờ hết. Heinrich chân thành xin lỗi và không ngừng đặt câu hỏi về bí quyết chiến thắng. Bejan khiêm tốn giải thích, chỉ ra những điểm cần cải thiện trong kiếm thuật của Heinrich, đồng thời cũng thừa nhận sự lợi hại trong sức mạnh của chàng trai trẻ. Mối quan hệ thầy trò mới bắt đầu nảy nở. Trong khi đó, ở quê nhà, ông Modit và Zanderzit vẫn đang hài lòng với kế hoạch của mình. Ông già tin rằng việc đẩy Bejan ra khỏi vùng quê là bước đi đúng đắn, giúp con trai mình có cơ hội phát triển và tìm được hạnh phúc riêng. Ông không hề hay biết rằng, con đường của Bejan ở thủ đô sẽ còn nhiều chông gai và bất ngờ hơn ông tưởng tượng rất nhiều. Cuộc sống mới của người đàn ông trung niên chỉ vừa mới bắt đầu. Tại một đấu trường rộng lớn vắng lặng, trưởng ma pháp kỵ sĩ đoàn Lucy đang đối mặt với Bejan Gardanon. Ta muốn thử sức, Lucy nói với vẻ tự tin. Bejan tỏ ra cảnh giác. Lucy ngay lập tức dùng ma pháp tạo ra một vụ nổ lửa lớn gần chỗ Bejan, nhưng anh nhanh chóng né được. Phản ứng không tệ, Lucy nhận xét, đồng thời tạo ra nhiều quả cầu lửa nhỏ bay lơ lửng quanh mình. Bejan rút kiếm, nhận ra đối phương không hề đùa giỡn. Lucy mỉm cười, thấy Bejan đã chuẩn bị tinh thần chiến đấu. Ta chưa sẵn sàng, Bejan đáp, nhưng phải tự vệ thôi. Lucy nhắc lại lời Bejan từng nói về tầm quan trọng của việc cảm nhận sự tiến bộ và hỏi liệu cô có phải là đối thủ không xứng tầm. Bejan khiêm tốn, không, là ta mới không đủ sức, ta không mạnh như cô nghĩ đâu, cứ thử rồi sẽ biết. Lucy nói, phóng ra một quả cầu lửa khổng lồ về phía Bejan. Anh chuẩn bị tinh thần đỡ đòn. Quả cầu lửa nổ tung phía trước Bejan. Lucy tiếp tục tấn công dồn dập bằng những quả cầu lửa nhỏ hơn, buộc Bejan phải liên tục di chuyển né tránh. Cô cười thích thú trước sự nhanh nhẹn của anh. Xem nào, Lucy nói, vẫn chưa hết đâu. Cô chuyển sang ma pháp băng, tạo ra 3 khối băng lớn lơ lửng trên không trung và phóng chúng về phía Bejan. Anh dùng kiếm chém vỡ một khối băng đang lao tới. Quả nhiên là người có bản lĩnh, Lucy khen ngợi. Bejan thầm nghĩ không thể dùng lưỡi kiếm tấn công cô gái này, chỉ có thể dùng chuôi kiếm hoặc phần sồng kiếm đánh ngất cô. Anh quyết định lao tới áp sát. Nhận thấy ý đồ của Bejan, Lucy tạo ra một vụ nổ lớn dưới chân để giữ khoảng cách. Tiếp cận thì ta sẽ gặp bất lợi. Bejan nhận xét ma pháp thật tiện lợi. Đừng nghĩ chỉ có thế này là xong, Lucy cảnh báo, chuẩn bị tung ra đòn cuối cùng. Một quả cầu năng lượng hắc ám dần hình thành trước mặt cô. Tuyệt kỹ đấy. Bejan cảm nhận được sự nguy hiểm, toàn thân căng cứng. Nhưng đột nhiên Lucy thu hồi ma pháp. Thôi bỏ đi, cô nói, có vẻ hơi bực bội. Đến cả đòn cuối cùng mà ngươi cũng phản ứng được thì chẳng còn gì vui nữa. Cô thừa nhận mình đã hơi quá khích. Bejan thở phào nhẹ nhõm, hỏi đòn tấn công cuối cùng đó nếu trúng thì sẽ thế nào. Lucy cười đáp, ngươi sẽ thành thịt băm thôi. Rồi cô trấn an ngay, nhưng ta đã điều chỉnh để chỉ làm ngươi bầm dập bên ngoài thôi. Cô lại khen Bejan mạnh mẽ, nói rằng phi sinh ngưỡng mộ anh cũng phải. Bejan vẫn khiêm tốn, cho rằng đó chỉ là kinh nghiệm lâu năm, bản thân chưa từng thắng nổi mấy ông già ở quê. Lucy thấy Bejan thú vị vì không hề tức giận dù bị cô vô cớ gây sự. Bejan chỉ nghĩ thầm cô gái này thật kỳ lạ. Lucy đề nghị Bejan ghé qua học viện ma thuật để cô có thể tạ lỗi và mời anh đấu tập. Bejan từ chối khéo vì không có năng khiếu ma pháp, nhưng cũng nói nếu có dịp. Lucy liền nói thêm rằng khi nào nghiên cứu xong ma pháp mới, cô sẽ lại tìm anh để thử nghiệm. Bejan kiên quyết từ chối. Sau đó, tại sân của kỵ sĩ đoàn, Bejan vừa kết thúc buổi huấn luyện. Các kỵ sĩ cảm ơn anh. Ficen Habala, một cô gái mặc trang phục trông giống học viên ma thuật, tiến lại gần Bejan. Thầy ạ, chào thầy. Bejan chào lại và hỏi cô có việc gì. Ficen cho biết cô đến giao thuốc hồi phục cho kỵ sĩ đoàn theo yêu cầu của phân bộ ma thuật. Bejan nhìn thùng thuốc và nhận xét, ma dược à, nghe nói hiệu quả lắm nhỉ. Ta thì toàn dùng dược thảo thôi.
Vincent liền lấy một lọ thuốc đưa cho Beson. Em tặng thầy, coi như quà tạ lỗi. Cô giải thích rằng đội trưởng Lucy đã kể cho cô nghe về trận đấu vừa rồi. Beson ngạc nhiên khi biết Lucy là đội trưởng. Vincent giải thích Lucy dùng ma pháp để giữ vẻ ngoài trẻ trung, còn tuổi thật thì không ai biết. Beson lại cảm thán sự tiện lợi của ma pháp. Vincent này xin lỗi vì đã để Beson vướng vào chuyện này. Beson nhận lọ thuốc và cảm ơn. Tại văn phòng của trưởng chi bộ mạo hiểm giả, Silujesi và Lucy ngồi đối diện Beson, còn Nadasi và phụ tá Morgan đứng bên cạnh. Silujesi trình bày, em muốn nhờ thầy huấn luyện cho các mạo hiểm giả mới trong chuyến khám phá hầm ngục đầu tiên của họ. Lucy bổ sung, để xác nhận kỹ năng và hỗ trợ chiến đấu khi cần. Beson tỏ ra ngần ngại. Nadasi lên tiếng, chào mừng ngài Gardanon, tôi là Nadasi, trưởng chi bộ mạo hiểm giả của vương quốc JVC. Ông giới thiệu Morgan, phụ tá của mình. Lucy cũng tự giới thiệu mình là đội trưởng phân bộ ma thuật. Nadasi nói, có được sự tiến cử từ cô Lysander Silujesi thì chúng tôi hoàn toàn yên tâm. Beson lúng túng vì anh còn chưa nhận lời. Lucy cũng thêm vào, tôi cũng xin tiến cử. Nadasi càng thêm tin tưởng. Beson cảm thấy áp lực. Morgan lên tiếng phản đối. Thưa trưởng chi bộ, xin thử lỗi. Tôi có vài điều muốn xác nhận. Anh ta nhìn Beson. Ngài Gardanon, theo tôi được biết, ngài không có bất kỳ thành tích hoạt động nào với tư cách mạo hiểm giả. Silujesi và Lucy tỏ vẻ khó chịu. Morgan tiếp tục. Dù có sự tiến cử của mạo hiểm giá hạng Black và đội trưởng phân bộ ma thuật, việc để một người không chuyên dẫn dắt người mới khám phá hầm ngục liệu có ổn không? Gần đây, có nhiều báo cáo về hoạt động bất thường của ma vật. Với tư cách là Guild, chúng ta phải có trách nhiệm. Nadasi công nhận ý kiến của Morgan có lý và hỏi anh ta muốn gì. Beson thầm hy vọng Morgan sẽ giúp anh từ chối việc này. Tôi đề nghị ngài Gardanon và cô Lysander ra đấu tập một trận. Morgan nói, như vậy sẽ làm rõ được thực lực của ngài ấy. Lucy và Silujesi đều tỏ ra hào hứng. Beson nhận ra mình không còn đường lui, đành miễn cưỡng đồng ý. Nadasi liền sắp xếp một trận đấu tại sân huấn luyện. Tại sân huấn luyện, Beson và Silujesi chuẩn bị đấu tập bằng kiếm gỗ. Rất đông người đã tập trung theo dõi. Hình ảnh chuyển sang một đoạn hồi tưởng. Nhiều năm trước, Beson tìm thấy một cô bé tóc đỏ tên Senna bị thương nặng sau khi xe ngựa chở hàng của gia đình cô bị ma vật tấn công. Anh đưa cô bé về nhà, nơi cha mẹ anh chăm sóc cô. Sau khi Senna bình phục, Beson bắt đầu dạy cô kiếm thuật cơ bản bằng kiếm gỗ trong sân nhà. Senna tỏ ra có năng khiếu và tiếp thu rất nhanh. Một thời gian sau, một gia đình nhận nuôi Senna. Lúc chia tay, Senna bật khóc cảm ơn Beson. Anh mỉm cười, thầm mong cô bé sẽ hạnh phúc với gia đình mới. Trở lại thực tại, Silujesi thầm nghĩ, cuối cùng cũng có thể mượn sức thầy. Đã 20 năm kể từ ngày rời xa thầy. Bây giờ, hãy xem thực lực của em. Cô cúi chào theo nghi thức võ đường mà Beson từng dạy. Trận đấu bắt đầu. Silujesi tấn công dồn dập với tốc độ đáng kinh ngạc. Beson vừa phòng thủ vừa nhận xét, tốc độ không thể tin được. Sức mạnh cũng không phải dạng vừa. Anh nhận ra Silujesi đã khổ luyện rất nhiều. Tuy nhiên, anh cũng phát hiện ra một điểm yếu. Nhưng, mình đã tìm ra. Beson bất ngờ chuyển thế, dùng phần sống của kiếm gỗ đánh vào người Silujesi, khiến cô ngã xuống. Một điểm, Beson tuyên bố. Silujesi mỉm cười thừa nhận, cảm ơn thầy đã chỉ giáo. Khán giả reo hò phấn khích. Nadasi và Morgan cũng rất ấn tượng. Lucy thì tự hào, thầy ấy quả nhiên rất mạnh. Chuyển cảnh, Beson, Silujesi cùng ba mạo hiểm giả tập sự đến Potter, Nidalee và Salikat đến đứng trước cửa một hang động hầm ngục. Beson giới thiệu bản thân. Ba người kia cũng lần lượt giới thiệu tên và hạng của mình. Potter và Nidalee hạng Bronze, Salikat hạng Silver. Beson nhận thấy cả ba đều khá căng thẳng. Silujesi bắt đầu buổi huấn luyện. Potter sử dụng một ma cụ đeo tay để dò tìm ma vật, có phản ứng. Số lượng 6, đang tiếp cận, cả nhóm chuẩn bị chiến đấu. Được rồi, bắt đầu thôi, Beson nói. Ba tân binh lao vào hang. Họ phối hợp khá tốt và nhanh chóng hạ gục lũ Goblin. Beson khen ngợi, được đấy, mọi người di chuyển tốt lắm. Thế này thì ta không cần ra tay rồi. Silujesi nhận xét, nhưng lạ thật, số lượng ma vật ít quá. Beson cũng thấy lạ. Đột nhiên, ma cụ của Potter phát sáng dữ dội. Cái gì thế này? Potter hoảng hốt. Beson quát lớn, Potter. Potter hét lên, có thứ gì đó đang đến rất nhanh. Mọi người cúi xuống. Ngay lập tức, một con quái vật khổng lồ có cánh, giống Gojifin bay từ trên trời đáp xuống. Silujesi kinh hãi, con này là mục tiêu đặc biệt. Senegozeban, thì ra đây là lý do ma vật ít đi. Con quái vật gầm lên dữ tợn, chuẩn bị tấn công cả nhóm. Trong khu rừng, nữ chiến binh tóc đỏ Selena và kiếm sĩ trung niên Beson Gatnan đối mặt với một con quái vật bay khổng lồ Gojifin với bộ lông màu đỏ sẫm và đôi cánh lớn. Selena kinh ngạc nhận ra đó chính là Senegozavan, một mục tiêu đặc biệt được chỉ định. Cô hiểu ra sự khan hiếm quái vật trong khu vực gần đây là do sự hiện diện của con thú hùng mạnh này. Beson cũng tỏ ra căng thẳng, tự trách mình không may mắn khi chỉ đến đây để hỗ trợ mà lại đụng độ một đối thủ tầm cỡ như vậy. Nhận thấy đồng đội Potter đang bị thương nặng gần đó, Beson nhanh chóng lên kế hoạch. Anh hỏi Selena xem cô có mang theo potion không. Selena xác nhận cô có 2 lọ potion ma pháp. Beson khen ngợi sự chuẩn bị kỹ lưỡng của Selena và nói rằng trong khi cô chiến đấu cầm chân Senegozavan, anh sẽ dùng potion để cứu Potter. Anh chia tay ra yêu cầu Selena đưa potion. Tuy nhiên, Selena lại hiểu nhầm ý của Beson.
tưởng rằng Beson muốn cô đi cứu Potter. Selena đáp lời đồng ý và lao về phía người đồng đội bị thương. Beson hoảng hốt hét lên rằng cô đã hiểu sai, ý anh là ngược lại, anh sẽ cứu người còn cô sẽ chiến đấu. Nhưng đã quá muộn, Senegal gầm lên và lao tới tấn công Beson. Beson buộc phải một mình đối mặt với Senegal. Anh vung kiếm chống đỡ những cú vồ và cào mạnh mẽ của con quái vật. Các đòn tấn công của Senegal tạo ra những luồng gió mạnh và bụi mù. Beson nhận thấy lớp da của Senegal rất cứng, nhát chém của anh không thể xuyên qua chân nó. Anh hiểu rằng chỉ cần trúng một đòn của con quái vật này, anh sẽ bị hạ gục ngay lập tức. Trong khi đó, Selena đã chạy đến một hang động gần đó cùng với Potter trên lưng. Beson cố gắng câu giờ để Selena đưa Potter đến nơi an toàn. Anh né tránh các đòn tấn công liên tiếp từ móng vuốt của Senegal. Nhận thấy lớp da quá cứng, Beson chuyển mục tiêu, ném một con dao nhắm vào mặt con quái vật. Senegal né được và tỏ ra tức giận, nó há mỏ phun ra một quả cầu lửa về phía Beson. Beson kinh ngạc khi thấy con quái vật có khả năng tấn công tầm xa bằng lửa, anh vội né tránh. Anh nhận ra tấn công trực diện là vô ích. Beson nhanh chóng di chuyển vòng ra sau, dùng kiếm chém mạnh vào đuôi của Senegal. Đòn tấn công gây ra vết thương, khiến Senegal đau đớn gầm lên. Nó lập tức quay lại, dùng mỏ quắp lấy Beson. Bị Senegal quất chặt, Beson bị nó dùng sức mạnh khủng khiếp kéo đi và đập mạnh vào cây cối trong rừng trước khi bị nó quăng lên không trung. Senegal bay vút lên cao, mang theo Beson đang cố gắng bám trụ trên lưng nó. Tốc độ bay cực nhanh khiến Beson gặp khó khăn. Con quái vật bay lượn trên bầu trời, hướng về phía hang động nơi Selena và những người khác đang ẩn náu. Nó lao xuống, đáp mạnh xuống mặt đất ngay trước cửa hang, hất văng Beson ra xa. Bụi đất mù mịt bốc lên từ cú va chạm. Senegal bước đi trên mặt đất nóng chảy do chính nó tạo ra từ những đòn tấn công lửa trước đó. Đôi mắt nó phát sáng đầy giận dữ. Beson gượng dậy, đối mặt với con quái vật trong tình thế bất lợi. Bất ngờ, Selena từ trên cao lao xuống, hai thanh đoản kiếm trên tay lóe sáng. Cô hét lên một tiếng đầy uy lực, nhắm thẳng vào con mắt còn lại của Senegal. Hình ảnh Selena phản chiếu trong con mắt của con quái vật ngay trước khi lưỡi kiếm của cô đâm xuyên qua nó. Senegal gầm lên một tiếng cuối cùng đau đớn rồi gục ngã. Selena đáp xuống đất, đứng trên xác con quái vật vừa bị cô kết liễu. Beson nhìn cô, thở phào nhẹ nhõm. Selena quay lại nhìn Beson, cảm ơn anh vì đã giúp đỡ, cho rằng nhờ có anh mà họ mới hạ được con quái vật. Beson khiêm tốn phủ nhận, nói rằng công lao chủ yếu là của Selena. Đúng lúc đó, Sally Potter đang bị thương từ trong hang đi ra, vui mừng gọi tên Selena và Beson. Beson mừng vì cả hai đều an toàn. Selena đứng trước Beson, vẻ mặt đầy hối lỗi, nói rằng cô cảm thấy hoài niệm. Beson nhớ lại quá khứ, khi Selena còn là một cô bé, anh đã huấn luyện kiếm thuật cho cô. Anh mỉm cười nói rằng đúng là hoài niệm thật. Sau đó, Beson và Selena đến Guild Mạo hiểm giả để báo cáo về việc tiêu diệt Senegal. Guild Master Morgan và trợ lý Nadasi vô cùng kinh ngạc. Morgan không thể tin rằng họ đã hạ được một mục tiêu đặc biệt, lại còn trong khi bảo vệ 3 tân binh. Nadasi ca ngợi Beson, nói rằng cô không hổ danh là người từng chinh phục hạng đen. Selena khẳng định nếu không có Beson, cả nhóm đã bị tiêu diệt, mọi công lao đều thuộc về anh. Beson lại khiêm tốn nói rằng người kết liễu con quái vật là Selena. Morgan tỏ ý muốn mời Beson gia nhập lại Guild với tư cách mạo hiểm giả, nhưng Beson lập tức từ chối. Selena cười thầm trước phản ứng của Beson. Rời khỏi Guild, Beson cùng hai cô gái trẻ tóc vàng Kozuni Kojuisin và tóc bạc Anusushi đi trên đường phố. Beson cảm thấy áy náy vì đã nhờ Kozuni dẫn đường đến tiệm rèn, vì anh vốn là người hướng dẫn cho họ. Kozuni vui vẻ nói rằng không sao, vì cô cũng đang có việc cần đến đó. Beson hỏi thăm tình hình của Alucer, người có vẻ bận rộn với công việc ở kỵ sĩ đoàn, liệu có ổn không khi đi cùng anh. Alucer nghiêm túc đáp rằng việc chọn kiếm cho Beson là nhiệm vụ quan trọng, với tư cách kỵ sĩ đoàn trưởng, cô phải có mặt. Cô thầm nghĩ về những lần trước đó bị Lysander và Kozuni qua mặt trong việc giúp đỡ Beson và quyết tâm lần này phải thể hiện vai trò của mình. Beson không hiểu ý nghĩ của Alucer, chỉ đáp lại một cách bối rối. Họ đến một tiệm rèn, Kozuni vui vẻ chào hỏi. Bên trong, một người đàn ông vạm vỡ, có râu quai nón và đeo kính bảo hộ trên cổ, nhận ra Kozuni. Beson cũng nhận ra giọng nói quen thuộc của người thợ rèn. Đó là Boulder Gap, một người quen cũ của Beson. Boulder vô cùng ngạc nhiên và vui mừng khi nhận ra Beson, gọi anh là Beiju đến sensei. Beson cũng ngạc nhiên không kém, hỏi có phải đây là cửa tiệm của Boulder không? Alucer thắc mắc về mối quan hệ của họ. Beson giải thích Boulder là một trong những đệ tử cũ của anh và là người duy nhất lớn tuổi hơn anh. Anh kể rằng Boulder vì muốn rèn ra những thanh kiếm tốt nhất nên đã quyết định trở thành đệ tử để hiểu cảm giác của người sử dụng kiếm, một điều khá hiếm thấy. Beson chúc mừng Boulder đã thực hiện được ước mơ mở tiệm rèn của mình. Boulder cảm ơn Beson. Sau đó, Boulder hỏi Beson đến đây có việc gì. Kozuni nhanh nhỏ nói rằng cô muốn mài lại thanh đoản kiếm của mình. Boulder xem xét thanh kiếm và nhận xét rằng nó đã bị sứt mẻ quá nhiều, không thể mài lại được nữa mà cần phải mua một thanh mới. Kozuni thất vọng kêu lên. Beson liền gợi ý cho Kozuni thử một thanh Siwa Honda đang treo trên tường. Anh giải thích rằng dù Kozuni nhỏ con nhưng lại có sức mạnh đáng kể, nên loại kiếm này có thể phù hợp. Kozuni cầm thử thanh kiếm bằng hai tay theo lời Beson. Ban đầu cô thấy nó không nhẹ nhưng cũng không quá nặng.
Bê Dân hướng dẫn cô cách sử dụng phần Jigsaw để thay đổi trọng tâm và cách vung kiếm bằng hông thay vì chỉ dùng tay. Cô quyết định mua thanh Siwa Hunter đó. Bond đã vui vẻ đồng ý. Trong lúc cô Juni đang hào hứng với vũ khí mới, Selena bước vào tiệm, vác theo một cái bao lớn. Cô yêu cầu Bond dùng chiếc chân khổng lồ của Senegal Gia Vân để rèn một thanh trường kiếm cho Bê Dân. Bond và những người khác đều kinh ngạc khi nhận ra đó là chân của Senegal Gia Vân. Bond vô cùng phấn khích, nói rằng với vật liệu quý hiếm từ một Nemanceater như vậy, anh có thể rèn ra một thanh kiếm tuyệt hảo. Anh khẳng định sẽ dồn hết tâm huyết vào việc này và hẹn Bê Dân một tuần sau quay lại lấy kiếm. Bê Dân, dù hơi áy náy, đành đồng ý nhận lòng tốt của Selena và sự nhiệt tình của Bonder. Đêm đó, Bê Dân rời quán rượu một mình sau khi uống. Anh cảm thấy vui vẻ và hài lòng vì các đệ tử của mình đều đã trưởng thành. Anh vừa đi vừa ngân nga trên con đường vắng thì bất ngờ bị một người mặc áo choàng trùm đầu chặn lại và cố gắng móc túi. Bê Dân nhanh chóng giữ tay kẻ đó lại, nhận ra đó là một cô gái trẻ. Anh không hài lòng với hành động trộm cắp này. Cô gái yêu cầu Bê Dân bỏ tay ra. Bê Dân từ chối, nói rằng anh không thể bỏ qua hành xáo móc túi. Cô gái tỏ ra tức giận. Một luồng ma thuật màu đỏ đen bao quanh cô và một vụ nổ xảy ra, đẩy Bê Dân ngã xuống đất. Cô gái trùm đầu biến mất trong làn khói đen và lửa đỏ. Bê Dân nằm trên đất, nhìn theo hướng cô gái vừa biến mất, kinh ngạc thốt lên ma pháp. Anh nhặt lại chiếc vòng cổ mà cô gái đã đánh rơi trong lúc giằng co, nhận ra nó phát sáng nhẹ. Bê Dân nhìn chiếc vòng, vẻ mặt đầy suy tư, cảm thấy ma thuật lửa của cô gái có gì đó không ổn. Tại sân tập của hiệp sĩ đoàn, các hiệp sĩ tập sự đang hăng say luyện kiếm gỗ. Connie đang tập trung vào tư thế vung kiếm bằng cả hai tay. Cách đó không xa, Henblit Dozot đang đấu tập với Bê Dân Gartner. Henblit lao tới tấn công, nhưng Bê Dân dễ dàng né tránh và dùng kiếm gỗ đánh bật vũ khí của Henblit, kết thúc trận đấu. Henblit cúi đầu cảm ơn Bê Dân. Bê Dân khen ngợi Henblit đã tiến bộ, không chỉ tấn công thẳng mà còn biết dùng đòn nhử. Henblit khiêm tốn đáp rằng những kỹ thuật đó không có tác dụng với Bê Dân và hứa sẽ tiếp tục cố gắng. Bê Dân thầm nghĩ về tinh thần cầu tiến của Henblit và tự nhủ rằng với vai trò người hướng dẫn, ông không thể thua để giúp họ tiến bộ hơn nữa. Bê Dân và Henblit quan sát Connie đang luyện tập với kiếm hai tay. Henblit nhận xét Connie đã quyết đoán khi chuyển sang dùng kiếm hai tay. Bê Dân đồng tình, nói rằng Connie đã quen dần với vũ khí mới và động viên cô cứ tiếp tục. Connie đáp lại đầy quyết tâm. Henblit bày tỏ sự tin tưởng vào sức mạnh ngày càng tăng của hiệp sĩ đoàn, đặc biệt là khi phải đối phó với tình hình hiện tại. Bê Dân hỏi rõ hơn. Henblit giải thích rằng gần đây, một băng trộm tự xưng là ác quỷ trạng vạng đang lộng hành ở thủ đô. Hiệp sĩ đoàn đang phối hợp với đội cảnh vệ vương quốc để điều tra. Bê Dân nhíu mày trước cái tên đáng ngại của băng nhóm. Henblit khẳng định rằng ngay khi xác định được hang ổ, họ sẽ tấn công và tiêu diệt chúng, vì vậy việc tăng cường lực lượng là rất cấp thiết. Bê Dân trấn an rằng các hiệp sĩ chính thức sẽ không thua, nhưng việc có lực lượng mạnh hơn sẽ đảm bảo an toàn. Ông cũng nói thêm rằng bản thân mình chỉ là người hướng dẫn, nên những việc nguy hiểm như bắt trộm sẽ giao lại cho các hiệp sĩ. Ông cười tự giễu rằng mình chưa bao giờ làm những việc như vậy. Đột nhiên, Bê Dân nhớ ra điều gì đó và lấy từ túi ra một chiếc mặt dây chuyền hình chiếc nhẫn vàng đơn giản treo trên sợi dây da. Connie và Henblit tò mò lại gần. Connie khen chiếc mặt dây chuyền dễ thương và hỏi Bê Dân định tặng nó cho ai. Henblit cũng phụ họa, khen ngợi gu thẩm mỹ của Bê Dân và nói rằng muốn học hỏi cả điều đó. Bê Dân bối rối phủ nhận. Connie đoán rằng Bê Dân định tặng cho đội trưởng Alucer, nhưng lại nhận xét rằng chiếc nhẫn này có vẻ hơi trẻ con so với đội trưởng, nên chọn món quà người lớn hơn thì tốt hơn. Bê Dân càng thêm hoảng hốt. Ông giải thích rằng đây không phải quà tặng. Ông kể lại rằng khi đi dạo trong thị trấn, ông suýt bị một đứa trẻ móc túi. Đứa trẻ đó đã dùng một chút ma thuật lửa để đánh lạc hướng. Dù không mất gì, nhưng khi đứa trẻ bỏ chạy, ông đã nhặt được chiếc mặt dây chuyền này ở nơi chúng va chạm. Cả Henblit và Connie đều ngạc nhiên. Connie thắc mắc tại sao một người biết dùng ma thuật lại đi làm kẻ móc túi, vì người có tài năng ma thuật thường có thể vào học viện ma thuật hoặc các bang hội để đảm bảo cuộc sống, bất kể là người lớn hay trẻ nhỏ. Henblit suy đoán rằng có thể đứa trẻ đó dùng ma cụ để tạo ra lửa, nhưng Bê Dân khẳng định đó là ma thuật thực sự, dù chỉ là một ngọn lửa nhỏ lóe lên trong thoáng chốc. Henblit cho rằng có thể chiếc nhẫn là đồ ăn cắp. Bê Dân quyết định mang nó đến phòng tiếp nhận của hiệp sĩ đoàn để trình báo là đồ nhặt được, hy vọng chủ nhân thực sự sẽ nhận lại được, đặc biệt nếu đó là đồ bị đánh cắp. Henblit đồng ý và chỉ Bê Dân đến phòng tiếp nhận. Bê Dân rời khỏi sân tập, đi đến cổng chính của trụ sở hiệp sĩ đoàn. Ông gửi lại chiếc nhẫn ở phòng tiếp nhận với hy vọng nó sẽ trở về với chủ nhân. Khi bước ra ngoài, ông thấy một cô gái tóc xanh lam đậm, mặc trang phục tối màu có phần hở hang, đang nhìn chăm chăm vào bảng thông báo với vẻ mặt lo lắng và tuyệt vọng. Bê Dân đoán cô đang tìm gì đó và hỏi thăm. Cô gái giật mình, tức giận quát Bê Dân đừng làm phiền mình. Bê Dân nhận ra vẻ mặt khắc khổ của cô và hỏi liệu cô có đang tìm một chiếc mặt dây chuyền không. Nghe vậy, cô gái liền chộp lấy tay Bê Dân, hét lên đòi ông trả lại. Bê Dân giữ chặt tay cô gái, cố gắng trấn tĩnh và giải thích rằng ông không lấy nó mà đã nhặt được và giao cho bộ phận đồ thất lạc của hiệp sĩ đoàn. Ông đề nghị cùng cô vào lấy lại. Đúng lúc đó, Alosusi Chasi, đội trưởng hiệp sĩ đoàn tóc bạc, xuất hiện và hỏi có chuyện gì. Bê Dân giải thích tình hình. Alusu nhìn cô gái tóc xanh và nhận ra tình cảnh khó khăn của cô. Cô mời cả hai vào trong để nói chuyện rõ hơn. Trong phòng tiếp khách, Bê Dân và Alusu ngồi đối diện cô gái tóc xanh. Alusu hỏi lại về chiếc mặt dây chuyền. Cô gái vẫn còn cảnh giác,
xác nhận đó là của mình. Bê Dân hỏi tại sao cô lại làm rơi nó. Cô gái giải thích rằng cô không làm rơi mà là bị một tên móc túi lấy mất khi cô đang trên đường đến gặp người đó. Cô kể rằng mình cần 5 triệu đốc để nhờ một ma thuật sư hồi sinh người chị đã mất. Người đó nói rằng chỉ cần trả đủ tiền, chị cô sẽ sống lại, và còn hứa sẽ bảo quản thi thể chị cô không bị phân hủy miễn là cô tiếp tục trả tiền. Chiếc nhẫn chính là bằng chứng cho giao kèo đó. Nghe xong, Bê Dân và Alucer nhận ra ngay đây là một trò lừa đảo tinh xảo. Alucer khẳng định ma thuật hồi sinh người chết là không tồn tại. Cô gái ban đầu không tin, nhưng Bê Dân nhẹ nhàng giải thích rằng ông hiểu sự tuyệt vọng của cô khi muốn níu kéo người thân yêu, nhưng việc bị lừa dối còn tồi tệ hơn. Cô gái bắt đầu dao động. Đúng lúc này, Lucy Damon, đội trưởng phân khu ma thuật tóc vàng ống bước vào phòng. Cô đã được Alucer gọi đến. Millie, cô gái tóc xanh, tỏ ra khó chịu khi thấy một người trông như trẻ con lại là đội trưởng. Lucy, để chứng minh thân phận và sức mạnh của mình, đã dùng ma thuật lửa làm nóng cốc trà trên bàn rồi làm nguội lại ngay lập tức khiến Millie kinh ngạc. Lucy xác nhận lại lời Alucer rằng ma thuật hồi sinh là không thể. Cô đoán rằng kẻ lừa đảo đã dùng một loại ma thuật hoặc ma cụ nào đó để bảo quản thi thể và lừa tiến Millie. Cô hỏi tên kẻ đã lừa Millie. Millie ngập ngừng rồi nói ra cái tên tờ Wallace. Bê Dân và Alucer sững sờ nhận ra kẻ lừa đảo chính là thủ lĩnh của băng trộm ác quỷ Trạng Vạng. Lucy quyết định phải xử lý vụ này ngay lập tức. Cô cho rằng tờ Wallace không chỉ lừa đảo mà còn liên quan đến các vụ trộm cắp gần đây. Alucer đề nghị để hiệp sĩ đoàn xử lý, nhưng Lucy muốn tự mình ra tay và yêu cầu Bê Dân đi cùng vì ông là người có liên quan trực tiếp. Alucer cũng quyết định đi theo để hỗ trợ. Millie dẫn Bê Dân và Lucy đến một con hẻm tối, chỉ vào một tòa nhà trông cũ kỹ và nói đó là hang ổ của tờ Wallace. Lucy không ngần ngại dùng ma thuật phá tan cánh cửa gỗ chắn ngang. Bên trong, một nhóm côn đồ thuộc băng tờ Wallace xuất hiện, chặn đường họ. Một tên nhận ra Millie và quát hỏi tại sao cô lại dẫn người lạ đến. Lucy không nói nhiều lời, dùng ma thuật đánh gục tên đó ngay lập tức. Những tên còn lại lao vào tấn công. Bê Dân dùng cây kiếm gỗ của mình, nhanh chóng hạ gục từng tên một bằng những đòn đánh chính xác vào yếu huyệt khiến chúng bất tỉnh nhưng không nguy hiểm đến tính mạng. Millie kinh ngạc trước sức mạnh phi thường của Bê Dân. Một tên còn sống sót cố gắng cảnh báo Millie rằng cô sẽ phải trả giá vì đã phản bội thủ lĩnh, nhưng Bê Dân cũng nhanh chóng hạ gục hắn. Họ tiến vào sâu hơn trong tòa nhà, xuống một căn hầm rộng lớn chứa đầy những cố quan tài trống rỗng. Ở cuối căn phòng, thủ lĩnh tờ Wallace, một người đàn ông cao lớn, cơ bắp với mái tóc dài màu xám và đeo nhiều trang sức ma thuật, đang ngồi chờ sẵn. Lucy chất vấn hắn về việc lừa đảo Millie bằng lời hứa hồi sinh người chết. Tên thủ lĩnh cười nhạo, thừa nhận rằng lừa gạt những kẻ tuyệt vọng như Millie rất dễ dàng. Hắn sử dụng các ma cụ đeo trên tay để tấn công Lucy bằng ma thuật băng và lửa, đồng thời điều khiển những cô quan tài bay lượn làm lá chắn. Tuy nhiên, Lucy dễ dàng hóa giải các đòn tấn công và chỉ ra rằng hắn chỉ đang dùng sức mạnh từ ma cụ chứ không phải ma thuật thực sự. Cô chế giễu hắn chỉ là một đứa trẻ nghịch đồ chơi đắt tiền. Bằng một đòn tấn công ma thuật mạnh mẽ, Lucy đánh bại tên thủ lĩnh khiến hắn bất tỉnh. Ngay sau đó, Henblit và các hiệp sĩ khác ập vào, bắt giữ toàn bộ thành viên băng tờ Wallace. Henblit cảm ơn sự giúp đỡ của Bê Dân và các đội trưởng. Alucer cho biết sẽ tiến hành thẩm vấn băng nhóm vào ngày mai. Lucy quyết định sẽ tạm thời chăm sóc cho Millie. Bê Dân chào tạm biệt Millie, cô bé ngượng ngùng nói lời cảm ơn ông. Trong một căn phòng tối khác, là nơi bí mật của một giáo phái, tên trùm đầu đang bị thẩm vấn bởi một giám mục. Tên trùm đầu xác nhận rằng miếng bịt miệng đã kịp thời. Người đàn ông áo choàng đen báo cáo rằng một ma cụ theo dõi đã được cài vào người tên thủ lĩnh và hoạt động tốt. Giám mục hài lòng, nói rằng tên thủ lĩnh đã hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình. Ông ta nhìn những cổ quan tài chứa các thi thể đang được bảo quản bằng ma thuật và nói rằng chúng chính là vật liệu để tái hiện phép màu của Chúa bằng chính tay ông ta. Buổi tập luyện kiếm thuật tại võ đường kết thúc, huấn luyện viên cho các học viên nghỉ. Bất ngờ, Ali Chelsea trong bộ giáp hiệp sĩ tiến lại gần Bê Dân Gartner, người thầy đáng kính của võ đường. Cô có một thông tin quan trọng cần báo cáo. Hai người tìm đến một căn phòng kín đáo để tiện trao đổi. Tại đây, Ali chợt tiết lộ một tin tức gây sốc. Iomi, kẻ thù mà họ từng phải đối mặt, đã tử vong trong quá trình bị áp giải. Điều kỳ lạ là cơ thể hắn đột ngột phát nổ, và tại hiện trường, người ta phát hiện những mảnh vỡ của một loại ma cụ đặc biệt. Hiện tại, phân đội pháp thuật đang tích cực điều tra vụ việc bí ẩn này. Bê Dân, sau thoáng ngạc nhiên, lập tức đặt câu hỏi về số phận của những thi thể mà Igami đã dày công thu thập. Ali cho biết, đáng tiếc là thuộc hạ của Iomi hoàn toàn không nắm được thông tin về mục đích thực sự hay địa điểm cất giấu những thi thể đó. Cô cũng nhấn mạnh một chi tiết đáng ngờ khác, Iomi sở hữu nhiều ma cụ vượt xa thân phận của một kẻ trộm mộ thông thường. Điều này càng củng cố giả thuyết rằng có một thế lực lớn hơn đứng sau giật dây toàn bộ âm mưu. Chuyển cảnh đến một xưởng rèn. Bonder tự hào trao cho Bê Dân một thanh kiếm mới rèn, lưỡi kiếm sắc bén lóe lên dưới ánh lửa bập bùng của lò rèn. Ông giải thích rằng thanh kiếm này được chế tạo từ xương của một con quái vật vô cùng quý hiếm, một công việc đòi hỏi nhiều tâm huyết và kỹ thuật. Connie không giấu nổi sự phấn khích khi chiêm ngưỡng thanh kiếm và chiếc bao kiếm được chạm khắc tinh xảo đi kèm. Bê Dân mỉm cười khiêm tốn, cho rằng một vũ khí tuyệt đẹp như vậy có lẽ không còn phù hợp với một ông già như mình. Tuy nhiên, Connie nhanh chóng bác bỏ, khẳng định rằng nó rất xứng với người thầy của cô. Họ quyết định sẽ thử nghiệm sức mạnh của thanh kiếm sau, không khí vui vẻ và hào hứng bao trùm lấy cả ba người. Khi Bê Dân và Connie đang trên đường trở về võ đường, Lucy bất ngờ xuất hiện trước cổng võ đường.
Cô thông báo rằng có chuyện quan trọng cần thảo luận riêng với Bejan và yêu cầu ông đi cùng. Dù có chút bất ngờ, Bejan vẫn lịch sự xin lỗi Cooney, hứa sẽ thử kiếm vào một dịp khác. Lucy dẫn Bejan đến một dinh thự nguy nga, tráng lệ, kiến trúc cổ điển toát lên vẻ giàu có và quyền lực. Cô giới thiệu đó là tư dinh của mình. Bejan không khỏi thán phục trước sự bề thế của nơi này. Bên trong không gian sang trọng của dinh thự, một người đàn ông lớn tuổi, với phong thái uy nghiêm và trang phục của một giáo sĩ, bước vào phòng. Lucy trang trọng giới thiệu, đây là Aberza Holman, một tư tế đáng kính của đức tin Sifendet-Venier. Bejan không khỏi ngạc nhiên, bởi Sifendet-Venier là một quốc gia láng giềng, và sự hiện diện của một vị tư tế từ đó tại đây là một điều khá bất thường. Aberza, với giọng nói trầm ấm và ánh mắt sắc sảo, đi thẳng vào vấn đề, tiết lộ một thông tin động trời. Toàn bộ số ma cụ mà Igami sở hữu và sử dụng đều có nguồn gốc từ Sifendet-Venier. Kẻ đứng sau cung cấp chúng chính là giám mục Giviusi Salion. Hắn đã ra lệnh cho Iomi thu thập các thi thể để đổi lấy những ma cụ mạnh mẽ đó. Aberza bày tỏ sự tin chắc rằng Iomi đã bị Giviusi thủ tiêu từ xa bằng một trong những ma cụ đó nhằm bịt đầu mối. Mục đích sâu xa của giám mục Giviusi là nghiên cứu và thực hiện phép màu của Sifen đến một nghi lễ cổ xưa, huyền bí, được đồn đại là có khả năng hồi sinh người đã khuất. Aberza tiếp tục giải thích, dù việc hồi sinh người chết chỉ tồn tại trong truyền thuyết, nhưng giám mục Giviusi vẫn bị ám ảnh và quyết tâm theo đuổi nó. Hiện tại, hắn đang trú ẩn tại nhà thờ Sifen ở thủ đô này và theo kế hoạch, sẽ bị đội hiệp sĩ hoàng gia triệu tập để thẩm vấn với tư cách nhân chứng vào ngày mai. Ông nhìn thẳng vào Bejan, ánh mắt ánh lên sự khẩn thiết. Tuy nhiên, nếu hắn tìm cách trốn thoát về nước, chúng ta sẽ mất đi cơ hội vạch trần tội ác của hắn. Do những ràng buộc ngoại giao phức tạp, cả phân đội pháp thuật và đội hiệp sĩ đều không thể trực tiếp can thiệp một cách mạnh mẽ. Lucy, đứng bên cạnh, cũng lên tiếng xác nhận rằng Alicia đã nắm được toàn bộ tình hình và đồng ý với kế hoạch này. Aberza tiếp lời, đặt hy vọng vào Bejan. Vì vậy, Bejan đến đâu đâu, chúng tôi tha thiết nhờ ông. Hãy ra tay bắt giữ giám mục Giviusi nếu hắn có bất kỳ động thái nào cho thấy ý định bỏ trốn. Bejan lặng người, ông hiểu rằng mình lại một lần nữa bị cuốn vào một nhiệm vụ đầy giấy nguy hiểm và phức tạp. Lucy nhìn Bejan, giọng cô đanh thép và kiên quyết muốn Bejan đi cùng. Bejan im lặng trong giây lát, tâm trí ông chợt lóe lên một tia hy vọng mong manh. Biết đâu, đây lại là cơ hội để tìm thấy hài cốt của chị gái Miui, ông thầm nghĩ. Cuối cùng, vì nỗi đau của cô học trò nhỏ, vì niềm hy vọng có thể mang lại chút bình yên cho tâm hồn cô bé, Bejan gật đầu quả quyết, tôi hiểu rồi, tôi sẽ nhận nhiệm vụ này. Màn đêm buông xuống, tại một nhà thờ cổ kính, uy nghi, giám mục Giviusi đang hối hả chỉ đạo đám thuộc hạ chất những thùng hàng bí ẩn lên một chiếc xe ngựa, rõ ràng là đang chuẩn bị cho một cuộc tẩu thoát bí mật. Bejan xuất hiện, chặn đứng đường đi của chiếc xe. Sipper, gái hiệp sĩ giáo hội với vết sẹo dài hằn trên gương mặt, cũng bước ra từ bóng tối, theo sau là ba hiệp sĩ khác. Ta biết ngay là người sẽ đến mà, Sipper nhếch mép cười khẩy, kẻ đã dám cả gan đánh bại thuộc hạ của Igami. Hắn ra lệnh cho ba hiệp sĩ dưới quyền, giọng lạnh lùng và tàn nhẫn. Ngay lập tức, một luồng hào quang xanh lam ma mị bao bọc lấy cơ thể của ba tên hiệp sĩ. Đó là ma thuật cường hóa cơ thể, khiến sức mạnh và tốc độ của chúng tăng lên đáng kể. Chúng đồng loạt rút kiếm, lưỡi kiếm lấy sáng dưới ánh trăng mờ ảo, lao về phía Bejan với sát khí ngùn ngụt. Bejan cũng không hề nao núng, ông rút thanh kiếm mới được rèn từ xương quái vật, cảm nhận được sự sắc bén và cân bằng tuyệt vời. Bejan nhanh chóng phản công và đánh trả lại. Đúng lúc trận chiến sắp nổ ra, Phisen và Coney sát cánh cùng người thầy đáng kính của mình. Phisen với thanh kiếm mảnh mai, linh hoạt và Coney với thanh đại đao đầy uy lực, họ nhanh chóng nhập cuộc, phối hợp ăn ý, tung ra những đòn tấn công hiểm hóc và chính xác, dễ dàng hạ gục ba tên hiệp sĩ được cường hóa ma thuật. Bejan nhanh chóng tiến vào nhà thờ. Giờ đây, Bejan và giám mục Giviusi đối mặt nhau. Lão già vẫn giữ vẻ ngoan cố và cùng tín, giọng nói run rẩy nhưng đầy sự tự phụ. Những gì ta làm đều là vì đức tin Sifen. Bola bola bola. Lão ta bắt đầu thực hiện một nghi lễ hắc ám. Một chiếc quan tài đặt giữa lễ đường từ từ mở nắp. Bên trong, một hình hài nữ rời với mái tóc xanh quen thuộc từ từ đứng dậy. Bejan sững sờ, đó chính là Aneser, người chị gái đã mất của Miui. Nhưng giờ đây, cô chỉ còn là một xác sống vô hồn, đôi mắt đờ đẫn, không còn chút sinh khí. Không thể nào, Bejan thốt lên, trái tim ông như thắt lại. Ông nhận ra sự thật kinh hoàng đằng sau cái gọi là phép màu của Giviusi. Đây không phải là phép màu, đây là sự xúc phạm đối với người đã khuất. Aneser, giờ đây chỉ là một con rối bị điều khiển, lao vào tấn công Bejan theo mệnh lệnh của Giviusi. Bejan buộc phải đỡ đòn, ông cảm nhận được sức mạnh phi thường nhưng vô tri của cô. Bằng một động tác nhanh gọn nhưng chứa đựng sự bi thương vô hạn, Bejan ôm lấy Aneser và tung ra một đòn kiếm quyết định, kết thúc sự tồn tại đau khổ của cô. Ánh sáng dịu nhẹ bao bọc lấy Aneser, và dường như linh hồn cô đã tìm thấy sự siêu thoát, tan biến vào hư không, để lại một nỗi buồn man mác. Bejan đứng lặng giữa không gian tĩnh mịch của nhà thờ, nhìn chiếc nhẫn trên tay mình. Sipper bất ngờ xuất hiện và lao vào tấn công Bejan. Trong cơn cuồng nộ và tuyệt vọng đến cùng cực, Sipper sử dụng một loại phép màu cường hóa hắc ám, một cấm thuật. Cơ thể hắn bộc phát một luồng năng lượng đen tối dữ dội, đôi mắt hắn rỉ máu, gương mặt biến dạng vì đau đớn và thù hận. Để thực hiện được phép màu này, ta không hề tiếc nuối mạng sống của mình. Hắn gầm lên, giọng nói trở nên mèo mó và đáng sợ.
Beijing buộc phải đối mặt với Shipper, kẻ giờ đây đã hoàn toàn mất đi lý trí, chỉ còn lại bản năng chiến đấu và sự cuồng loạn. Shipper tấn công điên cuồng, mỗi đòn đánh đều mang theo sức mạnh hủy diệt và sự tuyệt vọng cùng cực. Beijing vẫn kiên cường chống trả. Ông biết rằng mình không thể lùi bước, không chỉ vì sự an nguy của bản thân mà còn vì linh hồn của Anessa và vì nỗi đau của Miui. Trận chiến giữa hai người đàn ông diễn ra vô cùng ác liệt, tiếng kim loại sắc lẻm va chạm vào nhau tạo ra những tia lửa tóe lên, vang vọng khắp không gian rộng lớn của nhà thờ. Cuối cùng, bằng kinh nghiệm chiến đấu dày dặn và kỹ năng kiếm thuật vượt trội, Beijing đã tìm ra được sơ hở chí mạng của Shipper trong cơn cuồng loạn và tung ra một đòn kiếm quyết định. Shipper ngã gục xuống sàn đá lạnh lẽo, bộ giáp nặng nề của hắn vỡ tan từng mảnh, máu tươi nhuộm đỏ cả một khoảng sân. Vincent và Connie vội vàng chạy đến bên Beijing, gương mặt họ lộ rõ vẻ lo lắng cho những vết thương chí chít trên người ông. Thấy có sao không à? Connie hỏi, giọng đầy vẻ quan tâm và khâm phục. Beijing mỉm cười nhẹ, cố gắng trấn an các học trò của mình, không sao đâu. Cảm ơn hai con đã kịp thời đến giúp đỡ. Giám mục Givielsi lúc này đã bị trói chặt, nhưng lão vẫn không ngừng làm nhảm những lời lẽ vô nghĩa về đức tin và những việc làm được cho là cao cả của mình. Beijing nhìn lão già với ánh mắt lạnh lùng, không một chút cảm thông hay thương hại. Sau cuộc tấn công, Beijing và Lucy trở về căn nhà nhỏ xinh xắn mà Lucy đã hào phóng dành tặng ông. Bên trong, Miui đang chăm chỉ quét dọn, sàn nhà gỗ vang lên những tiếng lách cạch theo nhịp chổi của cô bé. Thấy Beijing bước vào, Miui có chút ngạc nhiên, tay vẫn nắm chặt cây chổi. Ông làm gì ở đây vậy? Cô bé hỏi, giọng có chút ngơ ngác. Beijing mỉm cười hiền hậu, cố gắng tạo không khí thoải mái. À, ta đến để bàn bạc chút chuyện với Lucy ấy mà. Miui cúi đầu, giọng lì nhí, ẩn chứa sự tự ti và mặc cảm. Tại sao? Tại sao mọi người lại đối xử tốt với cháu đến vậy? Cháu đã từng có ý định lừa dối ông mà. Cô bé siết chặt cán chổi, giọng nghẹn ngào, dường như không kìm được cảm xúc. Lucy vui vẻ thông báo thêm, ta đã bàn bạc kỹ lưỡng với Beijing về việc cho cháu nhập học tại Học viện Pháp thuật rồi đó. Beijing sẽ là người giám hộ chính thức trên giấy tờ cho cháu. Cháu có thể lựa chọn ở cùng Beijing tại căn nhà mới này hoặc tiếp tục ở lại dinh thự của ta, tùy theo ý muốn của cháu. Miui suy nghĩ một lát, rồi đưa ra quyết định, cháu sẽ ở lại đây. Beijing gật đầu, hài lòng với quyết định của cô bé. Beijing đứng giữa ngôi nhà mới mà ông vừa chuyển đến. Đây vốn là tổ ấm cũ của Lucy Diamond, một kiến trúc tuy không quá rộng lớn nhưng ẩn chứa sự tiện nghi với khu vườn nhỏ xinh, hệ thống nước máy hiện đại và cả một bồn tắm đến những điều xa xỉ mà Beijing, vốn quen với cuộc sống giản dị, vẫn chưa thể hoàn toàn thích nghi. Dù việc sở hữu căn nhà này giữa lòng thủ đô chỉ là một sự tình cờ, nó vẫn khiến ông cảm thấy có chút gì đó không thực sự tương xứng với bản thân. Vài ngày đã trôi qua, nhưng cảm giác bỡ ngỡ vẫn còn đó, đặc biệt là khi phải chia sẻ không gian sống với một cô bé đang ở độ tuổi vị thành niên như Miui. Sáng hôm ấy, Beijing, với sự vụng về của một người đàn ông ít khi vào bếp, đã cố gắng chuẩn bị bữa sáng. Ông mang đồ ăn ra bàn, không quên ngỏ lời xin lỗi Miui vì sự chậm trễ. Miui, với vẻ ngoài có phần lãnh đạm, dường như không mấy bận tâm, miễn là có thứ gì đó để lấp đầy chiếc bụng đói. Beijing ân cần hỏi han về sở thích ăn uống của cô bé, nhưng Miui chỉ đáp gọn lỏn rằng ăn được là tốt rồi. Khi Beijing đề nghị giúp Miui giặt những bộ quần áo cô bé đã mặc hôm qua, Miui lập tức từ chối, khẳng định sẽ tự mình làm việc đó. Beijing thoáng nhớ lại cách giặt đồ có phần kỳ lạ của Miui đến chỉ đơn thuần xả nước, vắt khô rồi đem phơi chứ tuyệt nhiên không dùng đến một chút xà phòng nào đến, và trong lòng lại dấy lên cảm giác Miui vẫn còn giữ một khoảng cách nhất định với mình. Ngay sau đó, Miui lại rụt rè hỏi xin phép được dùng nhà vệ sinh. Beijing nhẹ nhàng nhắc nhở rằng đây cũng là nhà của cô bé, không cần phải câu nệ, em dè như vậy. Miui, với sự ngây ngô của mình, đáp lại rằng từ giờ sẽ cứ thế sử dụng mà không cần hỏi, khiến Beijing không khỏi có chút bối rối và bật cười thầm trước sự thẳng thắn đó. Sau bữa sáng, Beijing chìm vào dòng suy nghĩ. Ông tự nhủ rằng dù đã có kinh nghiệm đối phó với đám trẻ cùng trang lứa ở võ đường, việc chung sống thực sự dưới một mái nhà lại là một thử thách hoàn toàn khác. Ông hạ quyết tâm phải tìm cách thu hẹp khoảng cách tình cảm với Miui. Để thực hiện kế hoạch này, Beijing quyết định dẫn Miui đi dạo một vòng quanh phố phường nhộn nhịp. Ông mua cho cô bé một xiên thịt nướng trông vô cùng hấp dẫn, không quên nói dối rằng đây là món khoái khẩu của các cô gái trẻ, dù thực tế chỉ có Connie và Alusa là thường xuyên thưởng thức nó. Miui cắn một miếng, đôi mắt ánh lên vẻ thích thú và khen ngon. Tiếp đó, Beijing rủ Miui đến nhà hát lớn của thành phố để xem kịch, viện cớ rằng chính ông cũng chưa từng có dịp thưởng thức một vở kịch tử tế nào. Khi màn kịch hạ xuống, Beijing cảm thấy vô cùng mãn nguyện, cho rằng đây là một trải nghiệm thật sự đáng giá. Miui, dù có chút khó chịu với tính cách của nhân vật nam chính, cũng phải thừa nhận rằng vở kịch khá thú vị. Beijing nhận thấy dù cách cảm nhận của hai người có đôi chút khác biệt, điều quan trọng là Miui đã tỏ ra thích thú. Ông cảm nhận được một sợi dây vô hình kết nối giữa họ dường như đã được thắt chặt thêm một chút. Ngày hôm sau, Beijing cùng Miui tìm đến Học viện Pháp thuật danh tiếng. Miui ban đầu tỏ vẻ không muốn Beijing đi cùng, nhưng ông đã khéo léo giải thích rằng mình đến với tư cách là người giám hộ hợp pháp của cô bé, và bản thân ông cũng không giấu nổi sự tò mò về ngôi trường pháp thuật nổi tiếng này. Đứng trước cánh cổng trường đồ sộ và nguy nga, cả hai không khỏi ngạc nhiên và choáng ngợp trước sự rộng lớn và bề thế của nó. Vừa bước qua cổng, họ đã gặp được Kini Fen, một nữ giáo viên duyên dáng và thanh lịch của học viện. Beijing lịch sự tự giới thiệu mình và Miui.
Kini Fan với nụ cười thân thiện, mọi ý muốn dẫn đường cho hai người. Miui có vẻ hơi căng thẳng và rụt rè, điều này trong mắt Bejan lại khiến cô bé trở nên có chút đáng yêu. Kini Fan nhẹ nhàng trấn an Miui. Càng đi sâu vào bên trong học viện, Bejan càng trầm trồ trước những dãy cửa sổ kính sáng loáng và quy mô kiến trúc ấn tượng của nơi đây. Những học sinh trong trường khi đi ngang qua đều cúi đầu chào hỏi rất lễ phép. Nhìn khung cảnh đó, Bejan không khỏi thầm lo lắng liệu một cô bé có phần khép kín như Miui có thể hòa nhập được với một môi trường quy củ và có phần nghiêm nghị như thế này không? Tại phòng làm việc, Kini Fan trang trọng thông báo rằng nhờ vào thư giới thiệu của viện trưởng, Miui sẽ được đặt cách miễn bài kiểm tra năng lực đầu vào. Sau đó, cô hỏi về chuyên ngành pháp thuật mà Miui mong muốn theo học. Bejan, vốn là một kiếm sĩ, tỏ ra hoàn toàn mù mờ về các loại hình pháp thuật. Kini Fan kiên nhẫn giải thích rằng pháp thuật được chia thành 5 hệ thống chính: công kích, tập trung vào sát thương; phòng thủ, chuyên về bảo vệ; hồi phục, có khả năng chữa trị; cương hóa, giúp tăng cường năng lực; và sinh hoạt, bao gồm các phép thuật ứng dụng trong đời sống thường ngày. Vì Miui cho biết mình chỉ biết sử dụng hỏa thuật, Kini Fan đã gợi ý cô bé nên lựa chọn chuyên ngành công kích. Tiếp đó, một vấn đề quan trọng khác được Kini Fan đề cập đến là việc lựa chọn có ở lại ký túc xá của học viện hay không. Bejan không khỏi ngạc nhiên khi biết rằng học viện cũng có khu ký túc xá dành cho học sinh. Kini Fan cho biết rất nhiều học sinh, kể cả những em nhà ở gần, cũng lựa chọn cuộc sống nội trú tại đây. Cô ngỏ lời mời Bejan và Miui cùng đi tham quan một vòng ký túc xá. Khu nội trú của thực rất rộng rãi và sạch sẽ. Nhà ăn khang trang cung cấp 3 bữa ăn đầy đủ dinh dưỡng mỗi ngày, phòng tắm chung tuy đơn giản nhưng gọn gàng, và các phòng ở cá nhân được trang bị những đồ dùng nội thất cơ bản nhất. Miui tỏ ra vô cùng ấn tượng và thích thú trước những tiện nghi này. Trên con đường trở về từ học viện, Bejan chìm trong dòng suy tư về việc có nên để Miui ở lại ký túc xá hay không. Ông nhận thấy đó là một môi trường tốt, được chăm sóc chu đáo, nhưng trong lòng vẫn không khỏi lo lắng liệu Miui có thể hòa đồng và kết bạn với những đứa trẻ khác không, hay sự dè dặt, khách sáo của cô bé là do khoảng cách, tuổi tác quá lớn giữa ông và cô. Khi họ đang lang thang tìm một quán ăn trưa, một giọng nói quen thuộc vang lên. Đó là Sena. Quán ăn họ định ghé vào đã không còn một chỗ trống. Sena tình cờ cũng đang ở đó và đã nhanh nhầu mời họ ngồi cùng bàn. Bejan không quên gửi lời cảm ơn Sena về thanh kiếm mới mà cô đã giúp ông rèn lại. Sena tò mò hỏi về Miui. Bejan giải thích rằng mình hiện là người giám hộ hợp pháp và đang sống cùng cô bé. Tin tức này khiến Sena không khỏi tròn mắt kinh ngạc. Cuộc trò chuyện của họ xoay quanh công việc hiện tại của Sena đến những nhiệm vụ săn quái vật ở khu vực gần thủ đô để đảm bảo an ninh cho chuyến viếng thăm sắp tới của phái đoàn ngoại giao từ Stipendiat Benian. Bejan cũng nhân cơ hội này thông báo rằng Miui sẽ chính thức nhập học tại Học viện Pháp thuật. Nghe vậy, Sena, với kinh nghiệm của một người từng trải, đã lên tiếng cảnh báo rằng đó là một môi trường học tập vô cùng khắc nghiệt và đầy cạnh tranh. Miui đáp lại rằng cô bé đã ý thức được điều đó. Miui, vẫn với sự thẳng thắn có phần trẻ con, lại gọi Bejan là ông chú, khiến Sena nóng giận vì dám nói thế với người thầy yêu quý của mình. Bejan chỉ cười trừ, tự nhận mình cũng chỉ là một ông chú bình thường mà thôi. Bejan vẫn tiếp tục trăn trở về quyết định cho Miui ở ký túc xá. Đúng lúc đó, Connie và Alusu có mặt ở đó. Connie, với tính cách sôi nổi, đã nhiệt tình khuyên Bejan nên để Miui ở ký túc xá. Cô nàng liệt kê hàng loạt lợi ích, sự tiện lợi trong việc đi lại, những bữa ăn đầy đủ dinh dưỡng, và quan trọng hơn cả là cơ hội được sống và học tập cùng những người bạn đồng trang lứa. Alusu cũng từng rất thích quãng thời gian ở ký túc xá và hoàn toàn ủng hộ ý kiến của Connie. Dù đã có thêm nhiều ý kiến, Bejan vẫn quyết định tìm đến Lucy để xin một lời khuyên cuối cùng. Lucy, với tư cách là viện trưởng và cũng là người hiểu rõ Bejan, cũng cho rằng ký túc xá là lựa chọn tốt hơn cho Miui. Vincent, người sắp tới sẽ đảm nhận vai trò giảng viên thỉnh giảng tại học viện, một lần nữa lên tiếng ủng hộ quyết định này. Lucy nhìn Bejan với ánh mắt đầy ẩn ý, dường như đã thấu hiểu được rằng sự do dự của ông không chỉ đơn thuần là vì lo lắng cho Miui. Trên quãng đường trở về nhà một mình, Bejan không ngừng tự vấn lương tâm. Ông chợt nhận ra, từ sâu thẳm trái tim mình, ông đã cảm thấy vô cùng hạnh phúc khi Miui coi ngôi nhà này như là của chính mình. Và hơn thế nữa, ông thực sự khao khát được trở thành một người cha, một điểm tựa vững chắc cho cô bé. Tuy nhiên, lý trí mách bảo ông rằng tương lai và sự phát triển của Miui phải luôn được đặt lên hàng đầu. Vừa về đến ngưỡng cửa, Miui đã chạy ra gọi Bejan, giọng đầy lo lắng, báo rằng có tiếng động lạ phát ra từ phía ngăn kéo tủ. Bejan cẩn thận kiểm tra và phát hiện một cái lỗ nhỏ đã bị khoét thủng ở mặt sau của chiếc tủ. Ngay khoảnh khắc đó, một đàn chuột nhắt từ đâu túa ra, chạy tán loạn khắp phòng. Bejan, từ một người đàn ông điềm tĩnh, bỗng trở nên vô cùng quyết liệt. Nỗi lo sợ lũ chuột có thể mang mầm bệnh, gây hại cho Miui khiến ông không thể giữ được bình tĩnh. Miui, trái lại, tỏ ra không mấy sợ hãi, nói rằng mình không hề yếu đuối như vậy, bởi ở khu ổ chuột nơi cô từng sống, chuột là thứ quá đỗi quen thuộc. Nhưng Bejan, với sự cương quyết của một người cha, nhất định không để Miui phải một lần nữa sống trong hoàn cảnh thiếu thốn và nguy hiểm đó. Một cuộc rượt đuổi đầy hỗn loạn và có phần hài hước diễn ra ngay sau đó. Bejan, tay lăm cây chổi, rồi lại đổi sang một chiếc khăn, cố gắng lùa bắt lũ chuột, làm cho đồ đạc trong nhà không ít lần bị xô đổ, vỡ tan. Cuối cùng, chính Miui, với khả năng pháp thuật của mình, đã dùng một luồng hỏa thuật nhỏ, dồn con chuột cuối cùng vào một góc tường, tạo điều kiện cho Bejan tóm gọn nó.
Trong khi bề dân chuẩn bị bữa tối, ông không ngừng nghĩ về việc Miui đã tin tưởng và dựa dẫm vào mình khi gặp rắc rối. Và hơn thế nữa, cô bé còn chủ động giúp đỡ ông giải quyết vấn đề. Ông thầm kết luận rằng, một cô bé mạnh mẽ và biết hợp tác như Miui hoàn toàn có thể sống tốt và hòa nhập ở ký túc xá. Đúng lúc đó, Miui lại ngỏ ý muốn phụ giúp bề dân nấu bữa tối. Bê dân vui vẻ đồng ý. Ông nghĩ rằng, dù việc Miui chuyển đi sẽ khiến ông cảm thấy có chút cô đơn và trống trải, nhưng đó là quyết định tốt nhất cho tương lai của cô bé. Và ngôi nhà này sẽ mãi là nơi ấm áp, là chốn đi về của Miui vào những dịp nghỉ lễ hay cuối tuần. Trong bữa ăn tối ấm cùng dưới ánh đèn dầu, Bê dân không tiếc lời khen ngợi, nói rằng nhờ có sự giúp đỡ của Miui mà bữa ăn đã hoàn thành nhanh hơn rất nhiều. Miui dù có chút ngượng ngùng, vẫn mạnh dạn đáp lại rằng cô sẽ cố gắng để làm tốt hơn nữa trong những lần sau. Bê dân nhẹ nhàng nhắc nhở rằng nếu ở ký túc xá, Miui sẽ không cần phải lo lắng về việc bếp núc nữa. Bất ngờ, Miui ngẩng đầu lên, ánh mắt kiên định, tuyên bố rằng cô bé sẽ không vào ở ký túc xá, mà sẽ tiếp tục đi học từ ngôi nhà này. Bê dân không khỏi ngạc nhiên, cố gắng thuyết phục cô bé bằng những lợi ích không thể phủ nhận của cuộc sống nội trú. Nhưng Miui, với lý lẽ của riêng mình, đã giải thích rằng cô không hiểu việc chỉ dựa dẫm hoàn toàn vào ông là như thế nào. Cô muốn được đóng góp công sức của mình bằng việc chăm lo việc nhà, và quan trọng hơn, cô muốn được giúp ông bắt chuột nếu chúng lại cả gan xuất hiện. Và điều cuối cùng, một điều giản dị nhưng chạm đến trái tim Bê dân, là cô bé muốn được ăn những món ăn ấm nóng do chính tay ông nấu. Nghe những lời chân thành đó, Bê dân không thể kìm nén được niềm hạnh phúc dâng trào. Ông mỉm cười, hứa rằng sẽ nấu súp, món hầm và đủ các loại món ăn ấm nóng khác mỗi ngày cho Miui. Miui gương mặt thoáng ửng hồng, lì nhí bảo ông đừng có cười toe toét như vậy, trông thật là kỳ cục.